sen bự nè các bạn. Đó, thấy chưa? Con sen này đang đi ăn rêu nè các bạn à. Đó. Bây giờ mình thử lấy cây cho nó ăn nha. Đây. Mum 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 mum. Tụt đầu vô mà. Ly nè. Bét tại thằng luôn các bạn ơi. Được một con sen bự luôn nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bỏ vô vỏ. Wow, tiếp tục vô đây có con ốc sen này các bạn. Đó, thấy chưa? Wow, con sen này con sen nhỏ nha các bạn. Đó. Wow, nó đang bò ăn cái reo các bạn ơi. Hai cây lì bắt đầu luôn. Wow. Cho vô vỏ luôn này các bạn. Đó. Wow. Đây bạn, đây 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 đây. Wow, đây mình có nguyên ổ ốc sen luôn này các bạn ơi. Đó. Wow, con này đang bò này các bạn. Đó, thấy chưa? Lì nè, tụt đầu vô luôn rồi các bạn ơi. Đó, mình sẽ cho vô vỏ luôn nha. Wow, wow, chỗ đây nữa, có con nữa. Đây nữa các bạn. Đó. Đây, ốc sen nhỏ này các bạn. Wow, wow, một con trường ở đầu ra này các bạn. Đây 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 mình. Đó, đây nè. Wow, ghê chứ các bạn. Ồ, con chú ốc sen này ghê gớm quá. Cho vô vỏ luôn nè các bạn ơi. Đó. Đây bây giờ mình có con đây nữa nè các bạn, hai con nữa nè các bạn ơi. Đó, hai con này các bạn. Đó, thấy chưa, quá tuyệt vời luôn rồi các bạn ơi. Đây đây có tiếp nè, một con này, hai con này. Thọ con này nó lưa cái đầu ra nè các bạn. Đó, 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 thấy chưa? Đó, thấy chưa? Tối nè ốc sen ăn đêm nhiều quá các bạn ơi. Đây đó, nó đang ăn chai reo nè các bạn, nó ăn mất miếng rồi nè các bạn. Đó, thấy chưa? Ồ, còn đây nữa. Wow, wow, một con trường đầu ra nè các bạn. Thấy chưa? Wow, bắt đầu luôn nè các bạn. À, cho vô vỏ luôn. Đầu lì nè. À, rồi, ok. Mình sẽ tiếp tục, mình sẽ đi bắt ốc sen tiếp nha các bạn. Wow, các bạn ơi. Ồ, chỗ đây có nguyên bài ốc sen luôn nè các bạn. Ồ, ốc sen đi đâu nhiều dữ vậy ta. Quá trời đã luôn. Ồ, một con nè, hai con, ba con. Wow, con này quá trời đã luôn. Ồ. Ồ, con này đang bò này các bạn. Đó. Đó, thấy chưa? Nhiều ốc sen quá các bạn ơi. Đó, đang được đó. Rồi, ok. Wow, chị biết đầu mới được. Wow, lì lộn này các bạn. Hai, ba. Đụng tục đầu vô các bạn ha. Mình có nhiều ốc sen quá, cho vô vỏ luôn này các bạn ơi. Wow, ngang đây nữa, con đây nữa nè. Đó. Rồi, ốc sen. Wow, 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 có con nhỏ này các bạn. Đó, tục đúng tục đầu vô luôn này các bạn ơi. Wow, con này to. Đó, mình có hai con ở đây luôn các bạn. Đó, thò hai con đường đầu dài cái lì lộm nè. Tối vừa đây đâu nè các bạn. Đó. Tối nè đi đâu bị dính dữ nó bị bắt đầu. Nguyên bài ốc sen một con nữa nè, hai con nữa nè. Ba con này, thò con này to các bạn. À, ba con nữa nha. Rồi tiếp tục đây con này. Wow, bốn con này các bạn. Năm con, 1 2 3 con nè, bốn con nè các bạn ơi. À, chỗ đây có nữa nè. Trời. Đây đây xem nhiều dữ ta. Đây đây đây. Chỗ đây nó đang bò nữa nè các bạn. 1 2 3. Ồ, tụt đầu vô luôn. Cho vô vỏ luôn rồi các bạn ơi. Wow các bạn. Nè các bạn ơi, chỗ đây có xem gì nè. Đó, thấy chưa các bạn, thấy chưa? Wow. Ồ, có một con sen bự. Rồi, những con này nhỏ chút chút nè các bạn. Ồ, đó, thật tuyệt vời luôn rồi, bắt đầu nó được. Ừ, này, con này. Ồ, trời, con này lưng của mình ra dài ghê nè các bạn. Ồ, 2, 3, hồ, không, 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 không ấy luôn các bạn ơi. Ồ, lầy lộm cho vô vỏ luôn các bạn. Ồ, mình được nhiều ốc sen rồi đây. Ồ, mình bắt con sen bự này đi. Wow, con này đang chuẩn bị ra nè các bạn. Động te tụt đầu vô đầu. Wow, bò vô vỏ luôn nha. Con sen bự nè các bạn. Bây giờ đếm một con này, hai con này, ba con này, bốn con này các bạn. Rồi con này trường rồi. Năm con này các bạn. Ồ, cho vô vỏ luôn. Quá tuyệt vời. Rồi thêm ba con đây nữa các bạn ơi. Ồ, trời, nguyên bài ốc sen luôn. Tiếp tục mình sẽ đi bắt ốc sen nha. Trời, chỗ đây có nè các bạn. Ồ, có một con bự nè. Ồ, ốc sen bự nè. Ồ,
Đó, con này đang trường ăn cây reo này các bạn. Đang trường ăn cây khô này bạn ơi. Cho vô vỏ luôn nha. Trời ơi, hai con này nó dính chùm luôn này các bạn. Đó đó. Đông vô. Dính chùm luôn các bạn ơi. Wow wow. Rồi, mình sẽ bắt đầu nó luôn. Wow, 1 2 3 4 con luôn bạn. Bắt luôn con xin bự này bạn. Đó. Con này đang bỏ đồng đang ra rồi. Động tục đầu vô này đó các bạn. Wow, mình được một con xin bự luôn nha các bạn. Rồi, tiếp tục mình sẽ dẫn các bạn đi bắt tiếp nha. Rồi, đây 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 đây. Đây có một con ốc sen đang đi đâu đây? Wow, con ốc sen này đang đi dạo này các bạn. Ồ. Oh, chuẩn bị lùi đầu ra nhưng mà bị mình bắt rồi các bạn ơi. Cho vô vỏ ha. Mình được một con, hai con, ba con ốc sen bự, còn lại mấy con ốc sen kia ốc sen nhỏ nha các bạn. Wow, mình ở đây mình có hai con nữa này các bạn. Đó. À, con đây đang lù đầu ra nè bạn. Nó thấy mình tụt đầu vô nè bạn. Đó. Cho vô luôn nha. Wow wow wow, con này ốc sen màu đen nè bạn. Đó, thấy chưa? Wow, nhiều ốc sen quá các bạn ơi. Wow, cho vô vỏ luôn. Rồi, tiếp tục. Mình sẽ dẫn các bạn đi bắt tiếp tục một ổ nguyên. Rồi, vô đây có nguyên ổ ốc sen nè bạn. Đây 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 đây. À. Đây, à, bắt con này trước đã. Wow, con này đi đâu mà bụi vàng đây. Ồ, đây các bạn. Đó, đó, thấy chưa? Wow, con xin này. Quá tuyệt vời luôn. Wow. Lì, lì. Bắt đầu vô luôn. Mình sẽ bắt con đây. Một con này, hai, ba này. Bốn con xin này nha các bạn. Đó, bốn con xin luôn. Wow, wow, con xin bự nè các bạn. Đó, thấy chưa? À, ốc xin bự cho vô vỏ luôn nha. Wow, một con, hai con, ba con. Wow, ba con đây con bự luôn. Đó, bây giờ mình sẽ có mấy con rồi nè. Mình đếm thử mấy con nha các bạn. Wow, một con nè, hai con nè, ba con, bốn, năm, sáu, bảy, tám con ốc sen bự nha các bạn. Còn lại nhiều ốc sen nhỏ quá mình không có đếm. Đó, wow wow. Wow, con đây có một con ốc sen bự nè các bạn. Đó, ốc sen này, ốc sen màu đỏ nè các bạn ơi. Wow, tuyệt vời quá. Ốc sen màu đỏ bự nè. Wow. Ồ, làm tụt lúc của trang luôn đâu bạn. Trời ơi, vô vỏ luôn nè các bạn ơi. Wow, chỗ đây mình có nữa các bạn. Đây, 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 đây. Trời, đi đâu mà vô các bạn. Các bạn, đây. Quá tuyệt vời luôn rồi. Nhiều quá các bạn, cho vô vỏ luôn nha. Có mấy con rồi các bạn ơi. 1, 2, wow, nhiều ốc sen quá các bạn ơi. Tối nay mình đã thu hoạch được ốc sen quá là nhiều luôn.